Bồ câu Sài Gòn ngày thứ 15. Kiểu này chắc là ra ràng rồi đó, mập ú thôi, thịt u nu út nút luôn. Hôm nay màu lông của nó lạ quá ha. Để cho hai con đều nhau vẫn là cái bài nhốt con chị trở lại. Đó, con em ở một mình, mẹ về lúc nào mà đã cho u nu ú nần rồi. Trưa về thăm con chị này. Trời ơi, thôi thả về với em nha, hai chị em chơi vui hen. Đó, cái diều của nó nhìn quá đã luôn, có mấy cái lông tơ. Đó, thấy chị về mừng ơi là mừng đó. Buổi trưa trời nắng chói lò luôn, hay là do cái điện thoại bị lỗi ta, nhưng mà nó chói quá chói luôn. Trời Sài Gòn cứ vừa mưa vừa nắng, đầu đau như búa bổ. Có mấy con chim này nó kêu không biết là vui hay nhức đầu nữa.